Ngay sau khi tôi và một con sói khác thống nhất được con mồi, cánh cửa số 5 lập tức được mở ra. Trước mặt tôi là người chơi số 5 đang nằm ung dung, đầu được đội mũ thực tế ảo. Có lẽ cô ta đang tận hưởng một giấc mơ đẹp. Giờ thì chúng tôi phải làm gì đây? Xông tới xử cô ấy bằng hai tay, hay sử dụng vũ khí, hay quản trò sẽ làm điều đó? Khi đầu tôi còn đang chồng chất câu hỏi thì bỗng nhiên người chơi còn lại hú lên kỳ dị. Khi tôi quay sang, cơ thể anh ta đã thực sự hóa thành một con sói. Trong khi tôi còn ngỡ ngàng, cơ thể tôi cũng bị biến chuyển. Mùi thịt tươi của người chơi số 5 thu hút chúng tôi, và trong phút chốc chúng tôi lao tới cắn xé cô ta. Ngay sau đó chúng tôi trở lại làm người và được đưa trở lại vào căn phòng nhỏ dưới 1 mét vuông của mình. Sau pha biến đổi của bản thân, tôi có chút sợ hãi. Vậy là trò chơi này sẽ khiến mọi thứ trở thành sự thật hay sao? Vậy là tôi sẽ không còn đường lui nữa rồi. Bởi nếu rút lui, tôi sẽ có kết cục tồi tệ như số 1 và số 9. Mọi chuyện bắt đầu từ tối qua. Tôi tìm tới một lễ hội để quẩy nhiệt tình, xõa hết mình sau nhiều ngày mệt mỏi vì công việc. Trong khi đang say sưa trong điệu nhạc, mấy cô gái bỗng nhiên tìm tới tôi và hỏi có muốn chơi ma sói hay không. Tôi đồng ý ngay lập tức rồi tiếp tục chill theo tiếng nhạc. Tiệc tan, khi đang bắt taxi, tôi bỗng nhiên bị tống lên một chiếc xe rồi bị xịt khói mê bất tỉnh. Khi tỉnh dậy, tôi thấy mình và 9 người khác đang đứng quanh một vòng tròn. Chính giữa là hình thù của một con quỷ kỳ dị. Giọng quản trò chợt vang lên, thông báo rằng chúng tôi sẽ được chơi trò ma sói. Theo đó, phe nào thắng sẽ giành được phần thưởng 200.000 đô la. Người chơi số 1 và số 9 lập tức la hét, đòi được thả tự do và bỏ cái vòng xấu xí ra khỏi cổ họ. Với họ, 200.000 chỉ là một số tiền còn con, không đáng để mất thời gian. Họ vùng vằng bỏ ra ngoài, nhưng chỉ sau 7 bước, chiếc vòng của họ phát nổ trong sự khiếp sợ kinh hoàng của chúng tôi. Quản trò bảo, đó không chỉ là vấn đề giải thưởng, mà còn là vấn đề tính mạng của chúng tôi. 8 người chúng tôi run sợ nhìn nhau, không ai dám chạy khỏi chỗ đứng. Lập tức, tiếng chuông được vang lên, báo hiệu trò chơi chính thức bắt đầu. Kính chắn lập tức đóng lại, chúng tôi bị đẩy xuống dưới đất. Màn hình trước mặt tôi quay vòng và dừng lại ở ô sói. Vậy là tôi và một người chơi khác sẽ là sói. Chúng tôi có thể giao tiếp với nhau bằng âm thanh. Lúc này tôi thầm cảm ơn hai người chơi rút lui. Họ đã giúp cuộc săn của chúng tôi dễ dàng hơn đôi chút. Sau khi tranh luận, chúng tôi quyết định chọn số 5. Người trông có vẻ khá bình tĩnh trước mọi thông tin. Dạng người này khi chơi game sẽ dễ dàng quan sát và phân tích người chơi, từ đó giúp phe của mình giành chiến thắng. Vì thế nên loại bỏ sớm. Và như các bạn đã biết về chuyện xảy ra sau đó, cô ta mất mạng, còn chúng tôi thì trở lại xuống đất. Tôi cầu mong cô ấy là tiên tri để không ai có thể soi chúng tôi là sói. Khi đó khả năng thắng cuộc của chúng tôi sẽ cao hơn rất nhiều. Chúng tôi có gần 17% để chọn đúng tiên tri trong đêm đầu tiên. Không cao, nhưng tất nhiên vẫn có thể hy vọng. Trong trò chơi này, sói cần sớm tìm được những người có chức năng để việc xử lý dân làng trở nên dễ dàng hơn. Ván này sẽ chỉ có tiên tri và bảo vệ. Tiên tri sẽ gây nguy hiểm đến sói hơn cả. Còn với bảo vệ, cứ ai sống sót qua đêm thì đêm sau cắn lại là được. Khi quản trò thông báo dân làng tỉnh dậy, tôi liền điều chỉnh ngay khuôn mặt của bản thân để không bị phát hiện. Khi buồng đẩy qua bụng, chúng tôi nghe thấy tiếng la hét của một số người chơi khi phát hiện ra cơ thể của số 5. Tôi cũng đặt tay lên miệng, ra vẻ ngạc nhiên và sợ hãi. Vậy là từ 10 người chơi, chúng tôi giờ chỉ còn 7. Ai là sói thì mau khai hết ra để kết thúc trò chơi quỷ quái này đi. Số 2 hét lên. Ngay sau đó những người chơi khác cũng gật đầu đồng tình. Tôi bảo, đúng thế, 2 người khai ra và 5 người khác sẽ được sống sót. Số 3 gào lên, chúng đã cắn xé nạn nhân tan nát như kia, các người còn mong đợi sự nhân văn của chúng ư? Số 8 chỉ tay từng người chúng tôi và bảo chúng tôi là sói, là đám man dợ, dám làm những việc kinh tởm để chiến thắng. Tôi thầm nghĩ trong đầu, liệu khi họ làm sói, họ có dám từ bỏ cơ hội chiến thắng hay không? Sau 5 phút tranh cãi căng thẳng về chuyện hy sinh, không ai nhận mình là sói. Chúng tôi cứ gào lên điên loạn và tố lẫn nhau, như thể sợ rằng nếu mình không gào thét, những kẻ khác sẽ chọn mình để xử tội sáng nay. Trong các vụ tranh luận, tôi để ý thấy số 6 thường xuyên đồng ý theo mình, nên tôi cũng thường tương tác lại cô ta. Cô ta có thể là tiên tri, đã soi ra tôi là sói nên muốn xin tôi đặc ân bị ăn thịt cuối cùng. Cũng có thể cô ta đang cố tìm đồng minh để có thể bảo vệ được bản thân khỏi cuộc chơi máu lạnh này. Tôi và con sói còn lại cố gắng không quá bao bọc hay che chở nhau, vì chúng tôi biết những phản ứng thái quá sẽ bị để ý, đặc biệt khi chúng tôi chỉ là những kẻ xa lạ. Trong trò chơi này, bạn cần thận trọng với mọi biểu hiện của bản thân. Đôi khi nói to hơn người khác
nụ cười bí ẩn, ánh mắt đắc thắng đều có thể trở thành lý do khiến bạn bị lộ tẩy. Sau một hồi tranh luận, số 8 bị 3 người lựa chọn vì họ ghét cái thái độ của cô ta khi đã dám chỉ tay vào họ và có những lời lẽ tục tĩu. Số 10 thì liên tục bảo vệ số 8. Có vẻ anh ta có tình cảm với cô nàng. Đứng trước nguy cơ phải ra đi, số 8 đã quỳ xuống khóc lóc xin mọi người cho cô ấy thêm một cơ hội. Số 10 cũng quỳ lại theo. Cô ta bảo rằng sẽ chơi game hẳn hoi và không dám xúc phạm ai nữa. Sau lời cầu xin khá thật lòng ấy, chỉ có số 2 và số 3 vote tử, trong khi những người khác chọn sinh, nên số 8 được tiếp tục chơi. Buồng chứa lại đẩy chúng tôi xuống đất. Đồng đội sói khuyên tôi nên diệt số 6 vì thấy cô ta đã để ý tôi. Tôi bảo sao không lợi dụng cô ta để dễ dàng chiến thắng hơn. Nếu lần này cắn đúng, số người còn lại là 6, chỉ cần chúng ta kết thân với một dân làng, khả năng thắng cuộc cực kỳ cao. Lý lẽ của tôi khiến anh ta nguôi nguôi. Chúng tôi quyết định chọn số 8, người đã bị xử tử hụt. Khi căn phòng được đẩy lên, cô ta không chịu đội mũ ngủ nên hoảng loạn khi thấy 2 con sói trước mặt. Dây xích ở cổ gắn với căn buồng nên cô ta không thể chạy ra ngoài để nó có thể phát nổ như từng làm với số 1 và số 9. Và trong cơn sợ hãi tột cùng, cô ta bị chúng tôi cắn xé. Lần này trở lại làm người, tôi cảm thấy sự ghê tởm trong cổ họng. Như hiểu được mong muốn của tôi, một cái bồn đã xuất hiện. Tôi đã nôn khá lâu, toàn thân quằn quại đau đớn. Tôi muốn chấm dứt sớm trò chơi quái quỷ này. Tất nhiên khi căn buồng được đẩy lên, tôi đã lấy lại được vẻ mặt bình thường. Căn buồng cũng được dọn dẹp sạch sẽ. Ngay khi thấy cái xác của số 8, số 10 la hét đau khổ. Anh ta muốn chạy tới ôm cái xác nhưng không thể. Giữa dòng nước mắt, anh ta bảo một lần vô tình thấy số 8 trên đường, anh ta đã đem lòng yêu cô ta. Suốt nhiều tháng trời, anh ta thường xuyên tặng quà nhưng chưa từng một lần xuất hiện trước mặt. Trong lễ hội, khi thấy số 8 bấm đồng ý chơi ma sói, anh ta đã tìm tới nhóm người và xin họ được chơi cùng, hy vọng có cơ hội được tỏ tình. Vậy mà giờ, Crush chỉ còn lại một cơ thể không nguyên vẹn. Sau dòng giải bày, anh ta quay người bước ra ngoài và đón nhận cú nổ của cái vòng. Vậy là số người chơi còn lại là 5. Chiến thắng dường như đã quá sát tầm tay. Chỉ cần 2 con sói chúng tôi phối hợp ăn ý là được. Số 7 giận dữ chỉ tay về phía số 2 và số 3. Chúng mày chính là sói. Chúng mày ghét cô ấy nên mới đuổi cùng giết tận như vậy. Số 3 lập tức phản bác. Chắc chắn sói thấy chúng tôi có xích mích nên mới cố tình sát hại số 8 như vậy. Số 2 đồng tình. Vì số 7 đã nghi ngờ như vậy, tôi xin được sâu chức năng của bản thân. Tôi chính là tiên tri. Và 2 đêm vừa rồi tôi kiểm tra được số 4 và số 6 là sói. Bảo vệ đêm nay nhớ bảo vệ tôi. Giờ thì chúng ta nên giết số 4 trước. Số 6 liền phản bác. Tôi mới là tiên tri. Đêm qua tôi soi được số 2 là sói. Còn trước đó tôi soi được số 7 không phải là sói. Tôi khá bình thản trước lời buộc tội của số 2. Thay vì giận dữ, tôi khẽ gật gù trước lời của số 6 và bảo tôi thấy số 6 giống tiên tri hơn này. Số 2 không thể là tiên tri khi mà ván trước không vote tôi hay số 6 mà lại muốn giết một dân làng. Ai lại muốn phe mình dễ thua hơn cơ chứ? Trước việc bị mọi người công kích, số 2 như phát điên. Anh ta gào lên khi thấy những bàn tay chỉ về mình. Anh ta quay sang tính tấn công số 3, nhưng tôi đã nhanh tay kéo cô ấy về phía mình, cứu cô ấy một mạng. Còn số 2, do vượt qua vạch an toàn mà hắn đã nổ tung mà không cần định tội. Thật là một buổi sáng đẫm máu. Nhưng trò chơi này không cho chúng tôi được nghỉ ngơi. Đêm vẫn tới, chúng tôi bị đẩy xuống đất. Giờ thì tôi phải suy nghĩ về nạn nhân tiếp theo. Đàng Lý chiến thắng đã mỉm cười nếu số 2 không phản bội. Có lẽ hắn muốn độc chiếm số tiền. Tên ngốc đó đâu biết rằng nếu số 10 không hy sinh, cuộc chiến sẽ vô cùng khó khăn khi chỉ còn lại một con sói. Tôi nên chọn số 6, người đã nhận mình là tiên tri, hay số 7, số 3, người có thể là bảo vệ. Còn trò thông báo trời đã sáng, các buồng lại được đẩy lên. Cuộc chơi còn tôi, số 3 và số 6. Lúc này số 6 mỉm cười đắc thắng. Vậy là tôi và số 3 thắng rồi. Chỉ cần vote số 4 là xong. Kết thúc sớm ở đây thôi. Có lẽ cô ta là tiên tri thật. Vốn dĩ đã biết tôi là sói, nhưng vì muốn tạo dựng mối quan hệ để được giữ lại sau cùng, rồi từ đó mà giành chiến thắng, tôi quay sang số 3, đôi mắt chân thành. Nếu tôi là sói, sao tôi phải bảo vệ cô ấy? Số 6 có chút lớn tiếng. Nhưng tôi là tiên tri và tôi đã soi ra anh là sói. Bao nhiêu người đã chết rồi, ai mà chẳng có thể nhận mình là tiên tri. Đặc biệt là sói, người biết rõ ai không phải là đồng loại của mình. Ván trước, chắc hẳn cô và số 2 đã có xích mích nên hai người mới đấu tố nhau, dẫn đến cuộc chiến đẫm máu. Chỉ vì cô mà số 3 suýt nguy hiểm đến tính mạng
làm cô ấy không thể trở về với gia đình đấy. Số 3 gật gù theo những lập luận của tôi, làm số 6 có chút bất lực. Phải rồi, cô ta nghĩ tôi chỉ dựa vào cô ta nên phút cuối có thể kéo người còn lại về phía mình dễ dàng. Tức là giống như cô ấy, tôi cũng có phương án cho mình. Ngay từ đầu, tôi vốn dĩ chỉ hùa với cô ta để cô ta không lật tẩy tôi sớm. Còn người tôi muốn tạo niềm tin chính là số 3, người dễ dàng lung lay hơn cả. Và đúng như dự tính của tôi, số 3 đã chỉ tay vào số 2 và giữ phiếu tử. Trước khi bị dây thừng quấn cổ, cô ta thú nhận mình đã biết tôi là sói, nhưng muốn cấu kết để sống cuối cùng, chiếm được nhiều số tiền hơn, chứ thật sự không soi được con sói thứ hai. Chỉ vì số 2 nhận bản thân là tiên tri nên cô ta mới phải đổ tạm cho anh ta, chứ cô ta vẫn nghĩ sói thì khó lòng đấu tố nhau. Cô ta nghĩ số 10 là sói, nhưng vì anh ta đã chọn cách ra đi nên cuộc chơi dễ dàng hơn. Cô ta hối hận bảo rằng lúc đó nên nói tôi là sói thay vì nghĩ có thể thao túng được tâm lý của tôi. Tôi mỉm cười bảo, tiếc là trò chơi này không có giá như rồi. Số 3 tất nhiên khi nghe được những lời ấy liền gào thét cầu cứu. Chỉ tiếc là trời thì đang tối dần, mà cơ thể tôi thì đang chuyển mình thành sói.